Đẹp không? Thấy đẹp chỗ nào? Bên nó đẹp hả? Tại sao bên đó xấu? Tại sao xấu? Nó có biển mà, có biển có tàu đi mà. Thấy không? Bên này cũng đẹp mà. Đẹp không? Bên nào đẹp, bên nào xấu? Bên xấu đâu? Đèn đẹp quá ha. Tại sao đèn đẹp? Ừ? Mang dớ ha. Ở trên nó ầm không, chỗ nào chỉ ầm ở đâu không, ầm đâu chỉ ầm đâu, phải ở trên kia không? Trên đó nó ầm ầm quá, ở đâu làm ầm đâu, Trời mưa. trời mưa khi sợ trời rầm trời mưa ha. Ừ. Đâu nói đèn đâu, khi nói đèn nào đẹp đâu, đẹp quá đâu, đâu đèn nào đẹp quá đâu, chỉ đèn đẹp quá coi. Bông kem đẹp mà này, xấu này bông kem. Phải không? Nên kia đẹp hả? Ui đèn màu đỏ kìa, đèn màu đỏ nó chạy kìa. Ui đèn xanh lá cây nó rượt đèn đỏ lại. Chạy Eww. chạy đó. Ừ, đèn xanh lá cây nó rượt đèn đỏ. Rồi, hết đèn đỏ. Rồi đèn đỏ nó chạy lại. Ồ. Mấy đèn nó cứ nó chạy tiếp hoài hàng gì hay nó đẹp. Đẹp như thế nào, đẹp như thế nào thì nói sao? Đẹp như thế nào? Cái gì? Ba. Thì muốn ở đây luôn à? Em muốn về là thằng Lan không?